Một quần đảo ngày xưa không ai thèm quan tâm, một quần đảo cằn cỗi như những cục đá vô tri giữa biển. Thế mà những năm gần đây, Trung Quốc, Nhật Bản luôn căng thẳng vì nó. Và không chỉ có vậy. Nếu nhìn trên bản đồ của biển Hoa Đông, bạn sẽ thấy một cụm đảo nhỏ phải zoom rất kỹ vào mới thấy được. Và cái cụm đảo này nằm trơ vơ với phía bắc là Okinawa của Nhật Bản, phía tây là bờ biển thuộc Phúc Kiến của Trung Quốc và phía nam là đảo Đài Loan. Cụm đảo bé xíu ấy chính là quần đảo Senkaku theo cách gọi của Nhật, hay Điếu Ngư theo cách gọi của Trung Quốc. Quần đảo Senkaku hay còn gọi là Điếu Ngư gồm có 5 đảo không có người ở và 3 bãi đá nằm trơ giữa biển. Kích thước của mỗi đảo và mỗi bãi như vậy thì dao động từ khoảng 800 m² cho đến 4,32 km². Mỗi bên thì đều có cách gọi của riêng mình. Trung Quốc gọi quần đảo này là Điếu Ngư. Điếu Ngư xuất hiện trong nhiều tài liệu cổ của Trung Quốc, nhưng vì sao lại gọi là Điếu Ngư? Điếu trong tiếng Hán có nghĩa là câu cá, ngư ở đây có nghĩa là con cá. Điếu Ngư là nơi câu cá. Bởi vì trong hành trình các sứ thần Trung Quốc từ Phúc Kiến sang Okinawa thì họ thường dừng chân, đo đạc hay ghi chép khi đi ngang qua khu vực biển này. Những cái đảo đá nhô lên giữa biển, không có cây cối, không có cư dân, nhưng vùng nước xung quanh lại cực kỳ nhiều cá. Thế là ngư dân thời Minh Thanh thường ghé qua để đánh bắt cá, sau đó thì cũng đi luôn, đặc biệt là cá ngừ và cá thu. Thế nên họ gọi vùng này gọi là Điếu Ngư, nghĩa là bãi đá để mà câu cá. Còn phía Nhật họ gọi là Senkaku. Senkaku xuất hiện muộn hơn nhiều, tên gọi này được cho xuất hiện vào khoảng thế kỷ 20. Nguồn gốc từ cuối thế kỷ 19, khi Nhật Bản bắt đầu khảo sát biển Hoa Đông để hiện đại hóa quốc gia, họ đã cử nhiều đoàn khảo sát địa lý đến đây để xem xét những đảo đá này. Một số học giả và một số chuyên gia bản đồ học Nhật Bản đã viết báo cáo mô tả hình dạng những hòn đảo này nó rất là góc cạnh. Trong tiếng Nhật thì từ Senkaku có nghĩa là vách nhọn hoặc là mũi đá sắc, đảo có đỉnh nhọn. Và từ đầu thế kỷ 20 thì tên này đã được sử dụng. Như vậy thì Trung Quốc đang dùng tên gọi là Điếu Ngư, Nhật Bản chỉ dùng tên Senkaku, Mỹ dùng tên của Nhật để thống nhất với hệ thống quản lý Okinawa, Đài Loan thì gọi là Điếu Ngư Đài. Mỗi bên có một cách gọi khác nhau và mỗi cách gọi đều khẳng định chủ quyền cũng như quan điểm của mỗi bên. Quần đảo này không có cư dân, không có nhà cửa, không có cây xăng, không có bóng dáng của một ngôi làng. Nói chung là không có dấu hiệu của sự sống bình thường. Tổng diện tích của cả cụm chỉ khoảng 7 km². 7 km² thì tất nhiên rất là bé rồi. Nhưng tại sao bé như vậy mà nó lại quan trọng? Và bé như vậy cả Trung Quốc, cả Nhật Bản, thậm chí là cả Đài Loan đều mong muốn có được Điếu Ngư. Lý do lớn nhất vẫn luôn là vị trí chiến lược. Quần đảo Điếu Ngư hay còn gọi là quần đảo Senkaku nằm ngay ở cửa ngõ chiến lược mà từ đó các tàu chiến, tàu ngầm và máy bay Trung Quốc phải đi qua muốn tiến ra Thái Bình Dương. Nếu Nhật giữ được quần đảo này và lập căn cứ, Trung Quốc sẽ có cảm giác như không được thoải mái. Ngược lại, nếu Trung Quốc kiểm soát được Senkaku hoặc Điếu Ngư, họ có thể đẩy thuyền chiến ra xa hơn, tạo áp lực lên Okinawa, nơi có căn cứ quân sự chiến lược của Mỹ. Lý do đầu tiên đến từ địa lý và lý do thứ hai đến từ cái gì nó xuất hiện ở bên dưới cái quần đảo này. Đó chính là năng lượng. Năng lượng ở đây chúng ta hiểu là dầu mỏ. Nhật Bản thì vốn nghèo tài nguyên thiên nhiên, phụ thuộc gần như toàn bộ vào dầu khí nhập khẩu. Một vùng biển giàu tài nguyên gần nhà luôn có sức hấp dẫn cực kỳ lớn. Và Trung Quốc cũng vậy, nền công nghiệp khổng lồ của họ cần dầu khí giống như là chúng ta cần oxy để thở. Chỉ một nghi vấn thôi, chứ chưa nói đến chữ lượng thật được chứng minh, cũng đủ làm hai nước mong muốn sở hữu Điếu Ngư hoặc Senkaku. Lý do thứ ba khiến hai nước luôn nóng bỏng với vấn đề này, đó là vấn đề thể diện quốc gia. Ở Đông Á hay ở bất kỳ một khu vực nào trên thế giới thì lãnh thổ không chỉ là đất, lãnh thổ không chỉ là nước mà còn là danh dự. Người Trung Quốc thì phải sở hữu Điếu Ngư, người Nhật Bản phải sở hữu Senkaku. Bởi vậy nên không bên nào nhượng bộ bên nào. Thế nhưng trước khi có những sự căng thẳng như hiện nay thì trong quá khứ Senkaku hoặc Điếu Ngư từng là quần đảo không ai thèm muốn, nhưng hiện tại thì lại hoàn toàn khác phải không nào? Điều hài hước nhất là trong lịch sử, hàng trăm năm trước chẳng ai thực sự để mắt đến Senkaku hoặc Điếu Ngư. Người Trung Quốc đi đánh cá, đi câu cá thì ghé qua. Người ở Okinawa cũng đi qua khi mà trong những cái chuyến hải trình của mình họ đến đâu đó. Nhưng mà không có chuyện đóng quân, không có chuyện xây nhà, chẳng có chuyện lập làng hay là chuyện nộp thuế. Về mặt luật pháp quốc tế, vùng đất ấy gần như vô chủ trong suốt một thời gian dài. Bước ngoặt chỉ thực sự xuất hiện vào năm 1895 khi Nhật chiến thắng nhà Thanh trong chiến tranh Trung Nhật lần thứ nhất. Nhật Bản lúc ấy đang lên như diều gặp gió, có tham vọng biến mình trở thành một cường quốc hiện đại và họ quyết định đưa quần đảo Senkaku vào lãnh thổ. Quan trọng hơn, hành động này không bị Trung Quốc phản đối. Nhà Thanh vừa thua trận vừa rối ren. Và điều thú vị hơn nữa, đó là trong hiệp ước Shimonoseki,
hiệp ước buộc nhà Thanh phải nhượng Đài Loan cho Nhật Bản, thì quần đảo Senkaku hoàn toàn không được nhắc đến. Từ năm 1895 trở đi, Nhật có người sinh sống ở trên đảo, có doanh nghiệp đến khai thác cá ngừ và có nhà máy sơ chế cá, có hệ thống thu thuế. Nghĩa là Nhật đã nắm quyền kiểm soát thực tế năm đó, và suốt giai đoạn này Trung Quốc không đưa ra phản hồi nào mang tính nhà nước. Đến Thế chiến thứ hai, khi Nhật thua trận thì Mỹ đã nhảy vào quản lý Okinawa và quản lý luôn cả Senkaku. Vào năm 1969, một báo cáo của Liên Hợp Quốc nói rằng vùng biển ấy có thể có hơn 10 tỷ thùng dầu, thì lúc này tranh cãi đã bắt đầu nổ ra. Trung Quốc bắt đầu đề cập đến quần đảo này, Đài Loan cũng tuyên bố chủ quyền. Một vùng đất mà trước đó cả trăm năm không ai nhắc đến bỗng nhiên trở thành một phần mà ai cũng muốn có. Đến năm 1972, Mỹ trao trả Okinawa cho Nhật và trao luôn quyền quản lý Senkaku. Nhưng Mỹ nói rằng chỉ trao trả lại quyền quản lý hành chính, còn chủ quyền thì không can thiệp. Bởi thế nên vấn đề Senkaku hay còn gọi là điếu ngư một lần nữa lại nóng lên. Vậy hãy xem lý luận của từng bên là như thế nào. Đầu tiên là quan điểm của Nhật Bản. Nhật Bản cho rằng quần đảo Senkaku thuộc Nhật vì năm 1895 họ đã chính thức sáp nhập quần đảo sau khi khảo sát và xác nhận là vô chủ. Từ đó Nhật quản lý liên tục, có thuế, có dân cư, có doanh nghiệp và suốt hơn 70 năm không ai phản đối. Mỹ quản lý thay Nhật sau Thế chiến thứ hai và trao trả lại cho Nhật năm 1972, nên Nhật coi mình là bên duy nhất có chủ quyền hợp pháp. Trung Quốc cũng nói điếu ngư là đất của họ trong các tài liệu cổ từ thế kỷ thứ 14 đã có ghi chép và ngư dân Trung Quốc từng đánh cá ở khu vực này. Trung Quốc xem việc Nhật sáp nhập năm 1895 là hành động chiếm đất thời chiến, hành động xâm lược nên đã bị vô hiệu. Họ cho rằng sau Thế chiến thứ hai, mọi vùng đất của Nhật chiếm phải được trả lại và điếu ngư nằm trong số đó. Đài Loan tức Trung Hoa Dân Quốc thì lập luận rằng điếu ngư là một phần tự nhiên của Đài Loan mà Đài Loan từng bị Nhật chiếm năm 1895. Khi Nhật trả lại Đài Loan sau chiến tranh, họ cho rằng phải trả luôn cả điếu ngư. Tóm lại, Nhật khẳng định tôi sáp nhập đúng luật, quản lý liên tục, không ai phản đối nên quần đảo là của tôi. Trung Quốc khẳng định tổ tiên của tôi từng đến đó và sử dụng khu vực này. Nhật lấy bằng chiến tranh nên lẽ ra quần đảo này phải là của Trung Quốc. Còn Đài Loan thì khẳng định nó là phần kéo dài của Đài Loan và phải thuộc về Đài Loan. Cả hai, mà đúng hơn là cả ba đều có lý lẽ riêng. Vấn đề không nằm ở chỗ ai đúng mà nằm ở chỗ không ai chịu thừa nhận người kia cũng có lý. Chính điều này khiến tranh chấp không thể giải quyết bằng lời nói và cũng chưa tìm được một hướng đi mới. Quay trở lại lịch sử, những năm 1970 cho đến những năm 1990, quan hệ song phương Trung Quốc và Nhật Bản tương đối nồng ấm. Nhưng thời kỳ hoàng kim ấy không kéo dài, bước sang thế kỷ 21, Trung Quốc trở thành nền kinh tế lớn thứ hai thế giới. Vượt qua Nhật Bản, sức mạnh quân sự cũng tăng chóng mặt và nhu cầu khẳng định vị thế lãnh thổ cũng tăng theo. Trong khi đó, Nhật Bản lại phải đối mặt với áp lực già hóa, kinh tế trì trệ và ngày càng lo ngại trước sự trỗi dậy của Trung Quốc. Mâu thuẫn ở quần đảo Senkaku hay còn gọi là điếu ngư vì thế trở thành một chiếc cầu chì dễ bật và dễ tắt. Một trong những sự kiện lớn xuất hiện vào năm 2010 khi một tàu cá Trung Quốc đâm vào tàu tuần duyên của Nhật gần quần đảo điếu ngư Senkaku. Nhật đã giữ thuyền trưởng của Trung Quốc phản ứng dữ dội đến mức cắt cả xuất khẩu đất hiếm sang Nhật. Quan hệ xuống dốc không phanh, từ đó những câu chuyện liên quan đến Senkaku, điếu ngư không còn là câu chuyện của những người ngư dân mà là câu chuyện của quốc gia và quân đội. Một sự kiện nữa đã xảy ra vào năm 2012 khi chính phủ Nhật Bản đã quyết sở hữu một số đảo trong quần đảo Senkaku hay còn gọi là điếu ngư. Mục đích của họ thật ra là để ngăn chặn một chính trị gia dân tộc chủ nghĩa mua lại rồi xây tượng đài hay doanh trại. Điều này có thể đổ thêm dầu vào lửa. Nhưng Trung Quốc thì có góc nhìn khác, họ cho rằng Nhật Bản đang thừa cơ củng cố chủ quyền. Phải biết rằng trong quá khứ, một phần của quần đảo này từng có thời tư nhân được sở hữu. Kể từ năm 2012 cho đến nay, khu vực quanh quần đảo Senkaku, điếu ngư gần như là tuần nào, tháng nào, năm nào cũng là sân khấu để Nhật Bản và Trung Quốc phô diễn sức mạnh. Tàu hải cảnh Trung Quốc xuất hiện ở đây, tàu tuần duyên Nhật Bản cũng xuất hiện ở đây, máy bay chiến đấu cũng xuất hiện ở đây, radar cũng xuất hiện ở đây. Năm 2013, Trung Quốc mở rộng chiến thuật bằng cách lập vùng nhận dạng phòng không ở biển Hoa Đông và chồng lấn lên vùng Nhật đã quản lý lâu nay. Nhật tuyên bố không công nhận, Mỹ thì điều máy bay bay xuyên qua như một lời khẳng định Mỹ ủng hộ Nhật Bản. Và kể từ đó, Senkaku không còn là tranh chấp song phương, điếu ngư không còn là tranh chấp song phương mà là cuộc đọ sức của Nhật Bản, Trung Quốc và Mỹ. Mỗi bên đều biết rằng chỉ cần một va chạm nhỏ hay một cú húc tàu không đúng chỗ đều có thể dẫn đến khủng hoảng. Tổng kết lại, quần đảo Senkaku, điếu ngư nhỏ đến mức người ta có thể đi bộ hết quần đảo này trong vòng một vài giờ đồng hồ.
Nhưng nó nằm đúng ở vị trí mà cả địa lý, kinh tế, năng lượng, quân sự đều rất quan trọng và đều gặp nhau. Nó giống như một nút thắt cổ chai, ai cầm được nút ấy, người đó kiểm soát cả một vùng biển. Chính vì thế, câu chuyện của quần đảo Senkaku, Điếu Ngư không chỉ là chuyện của đất, của đá, của nước biển, mà nó là câu chuyện của chủ quyền, của chiến lược và của cả danh dự dân tộc, và của cuộc đọ sức giữa Trung Quốc và Nhật Bản, rồi còn liên quan cả đến Mỹ và nào đó là Đài Loan nữa. Video này không nói ai đúng ai sai, chủ quyền thuộc về ai, mà chỉ đưa ra những góc phân tích và các bạn có thể tìm hiểu. Và cũng chính vì thế mà quần đảo chỉ rộng khoảng 7 km vuông này, dù không có dân, không có nhà, lại trở thành một trong những điểm nóng nguy hiểm nhất ở trên thế giới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.